Rồi, xin chào tất cả các anh chị. Rất vui được gặp lại tất cả các anh chị trong phần 600 câu hỏi sát hạch cấp giấy phép lái xe. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị những cái mẹo để các anh chị học nhanh hơn, dễ hiểu hơn. Thì rất mong các anh chị là nhấn like, đăng ký kênh để ủng hộ. Đây là việc làm nhỏ đối với các anh chị nhưng mà nó là ý nghĩa rất là lớn đối với tôi. Tôi xin chân thành cảm ơn các anh chị. Và sau đây chúng ta tiếp tục vào cái mẹo thứ nhất. Đây, trong 600 câu hỏi thì các anh chị sẽ thấy có 2 câu như thế này. Các anh chị sẽ thấy là cảnh sát giao thông, giơ hai tay ngang như thế này, giơ hai tay ra, thì các anh chị sẽ chọn vào ý số 4. Nếu cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh như thế này, có một tay, thì các anh chị sẽ chọn vào ý số 3. Đó là cái mẹo học nhanh, được không ạ? Tôi nói lại một lần nha. Nếu mà cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh hai tay thì chọn ý 4. Nếu là một tay thì chúng ta chọn ý 3. Đó là học cái mẹo nhanh, đi vào làm thi là chúng ta sẽ chọn liền. Còn để mà các anh chị học để mà hiểu khi mà ra đường, để các anh chị còn biết xử lý, ví dụ cảnh sát giao thông người ta giơ tay thẳng đứng lên thì chúng ta biết xử làm đó, một tay như thế nào, và chúng ta khi mà cảnh sát giao thông giơ hai tay lên sang ngang thì chúng ta sẽ thực hiện như thế nào. Đó là để chúng ta đi ra đường chúng ta biết xử lý và tham gia giao thông, cũng như là học chính quy thì chúng ta phải hiểu cái luật. Thì ở đây tôi xin nói qua là tôi sẽ hướng dẫn cái mẹo làm cho nhanh. Còn những cái mà các anh chị hiểu theo chính quy trên lớp thì các anh chị những cái nào mà không hiểu thì các anh chị cứ để vào cái nội dung comment bên dưới, ở cái câu đó tôi chưa hiểu thì tôi sẽ hướng dẫn kỹ lại cho các anh chị đó. Còn đây là trên cái này học rất là nhiều thì tôi sẽ hướng dẫn cái mẹo làm nhanh, để các anh chị chỉ cần ngồi nắm cái mẹo để chúng ta vào làm nhanh trước, để có cái bằng lái trước đã. Sau đó thì chúng ta sẽ học những cái nào mà chúng ta chưa hiểu hơn thì chúng ta sẽ hỏi, thì tôi sẽ giải đáp thắc mắc cho các anh chị. Thì các anh chị cứ để cái nội dung của bên dưới, cái bình luận bên dưới thì tôi sẽ giải thích cho các anh chị ha. Rồi, vậy đây nè, tôi giải thích cho anh chị ha. Khi gặp hiệu lệnh dưới đây của cảnh sát giao thông thì người tham gia giao thông phải đi như thế nào là đúng. Đó, cảnh sát giao thông giơ một tay như thế này thì đi như thế nào là đúng. Thì người tham gia giao thông ở các hướng phải dừng lại, có nghĩa tay giơ thẳng đứng như thế này thì tất cả các hướng ở ngã ba ngã tư phải dừng lại hết, trừ những xe nào đã vào trong khu vực giao nhau, có nghĩa là đã vào ở dưới ngã ba ngã tư rồi đó thì tiếp tục đi. Còn nếu mà ở ngoài thì phải dừng lại hết. Đó là cái ý nghĩa của câu này, được chưa ạ? Đó, cảnh sát không giơ tay như thế này là người tham gia giao thông ở các hướng đều phải dừng lại, trừ các xe ở trong khu vực giao nhau thì tiếp tục được đi. Rồi thì là chúng ta sẽ chọn vào ý số 3 này. Còn nếu cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh bằng hai tay thì như thế nào? Thì trước mặt và sau lưng cảnh sát giao thông, trước mặt nè, người trước mặt và đối diện với cảnh sát và sau lưng cảnh sát thì phải dừng lại. Còn hướng bên phải và bên trái thì tiếp tục đi, được chưa ạ? Đi được các hướng. Như vậy thì ý số 4 trả lời là người tham gia giao thông ở phía trước và phía sau người điều khiển phải dừng lại. Đó, trước và sau lưng phải dừng lại. Người tham gia giao thông ở phía bên phải và bên trái, người điều khiển được đi tất cả các hướng. Đó, thì chúng ta sẽ chọn vào ý số 4. Vậy tôi nói lại ha. Cái mẹo để chúng ta học đó là nếu mà cảnh sát giơ một tay thì chọn ý 3, mà hai tay thì chọn ý 4, được chưa? Đó là cái mẹo thứ nhất. Rồi chúng ta tiếp tục vào cái mẹo thứ hai. Mẹo thứ hai như thế này. Cái này có số 50. Số 50 ghi trên biển báo dưới đây có ý nghĩa gì? Đây, số 50 này. 50 này là hạn chế tốc độ tối đa, có nghĩa là khi các anh chị chạy ngoài đường mà các anh chị thấy cái biển cấm này, đó, số 50 này thì mình phải chạy tốc độ dưới 50. Các anh chị chạy xe ô tô hay là xe mô tô gì cũng vậy, có nghĩa là thấy cái biển báo này có nghĩa là tốc độ chúng ta phải chạy tốc độ dưới 50, từ 50 trở xuống, chứ không được vượt quá 50. Nếu các chị vượt quá 50 thì sẽ bị phạt ha. Và đây là tốc độ tối đa các xe cơ giới được phép chạy, ý số 1. Đây là học cái cách chính quy để chúng ta hiểu ngoài đường chúng ta chạy, thấy cái biển này chúng ta còn hiểu để mà tránh để bị phạt. Chứ nếu chúng ta mà không học luật mà chúng ta không có hiểu những cái này thì ra ngoài đường nhìn thấy số 50 chọn ý 1, vậy thì chúng ta đâu có hiểu được cái luật, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ dễ bị phạt. Thì đây là tôi hướng dẫn cho các anh chị, đây là cái cách để chúng ta học này theo chính quy là chúng ta hiểu, và đây là cái mẹo học cho nó nhanh. Vậy thì các anh chị mà thấy cái số 50 này thì các anh chị cứ chọn ý số 1 là đúng. Mà nếu các anh chị thấy số 60 đây, đó, nó sẽ có hai câu như thế này. Số 50 thì chọn ý 1, mà số 60 thì các anh chị cứ chọn ý 2 là đúng. Đó, thì giải thích nè, biển nào báo hiệu hạn chế tốc độ tối đa của phương tiện không vượt quá chỉ số trên biển, được chưa ạ? Hạn chế tốc độ tối đa đây, đó, tức là không được vượt quá 60, thấy chưa ạ? Đó, vậy thì ý số này chúng ta cứ nhớ là số 50 nè. Đây, nếu người ta hỏi 50 thì chúng ta chọn ý mấy ạ? Ý 1. Mà nếu người ta hỏi thấy số 60 này thì chúng ta chọn ý số 2, vậy thôi.
Để coi câu tiếp theo nha, các anh chị nhìn thấy đó này. Đây, nó có số 50 nữa thấy không ạ? Số 70 chúng ta không quan tâm ha, không cần quan tâm, chỉ quan tâm số 50 và số 60 thôi. Vậy đây nếu mà có số 50 này thì chúng ta cứ chọn cái số 1 là đúng thôi. Được chưa? Tiếp tục. Nếu mà số 60 chúng ta chọn mấy ạ? Chọn số 2. Ha. Vậy nhớ là các anh chị nhớ ghi lại ha. 50 thì chọn 1 mà 60 thì chọn 2. Rồi, ok. Đây là một cái mẹo tiếp theo về hỏi biển nào cấm ô tô tải. Cái này sẽ có rất là nhiều anh chị đã bị sai. Nhiều người cũng đã học và dễ bị nhầm lẫn những câu này. Vì người ta hỏi biển cấm liên quan đến biển cấm thì dễ bị nhầm lẫn. Thì tôi sẽ hướng dẫn cái mẹo để cho các anh chị học dễ hiểu trước, rồi tôi sẽ giải thích về cái học chính quy sau, được không ạ? Vì đây là tôi hướng dẫn cho các anh chị hai cái luôn. Một cái là các anh chị dạy ngoài đường để không có bị phạt đó, còn một cái là chúng ta học cái mẹo để chúng ta thi nhanh. Đó là đáp ứng cho hai cái yêu cầu cho các anh chị luôn. Chứ nếu bây giờ các anh chị học cái mẹo không mà các anh chị không biết cái chính quy học ngoài đường, mai mốt chúng ta ngoài đường chúng ta xử lý như thế nào thì chúng ta rất là dễ bị phạt. Bởi vì nếu mà mình học cái mẹo mình chỉ biết chọn đáp án đúng thôi, nhưng mà khi mà đi ra ngoài đường mình chạy, bây giờ mình thấy cái biển nó cấm mà mình không biết nó là cấm cái gì đó, mình có được chạy vào không? Ví dụ người ta để đây biển cấm xe tải chạy vào, bây giờ mình chạy chiếc xe du lịch mình được chạy vào không ạ? Được, đó là mình được phép chạy vào, nhưng mà vì mình không có rành, không có hiểu luật thì mình cứ phân vân, mình không dám chạy vô hay không đó. Như vậy thì tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị, được chưa ạ? Hoặc là những cái biển báo như người ta để cấm xe con không được chạy vào, xe con không được chạy vào, bây giờ các anh chị lấy cái chiếc xe tải mà các anh chị lái xe chạy vào đó, tất nhiên là các anh chị bị phạt rồi. Đó là học để chúng ta hiểu, để chúng ta chạy trên đường. Và bây giờ là tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị về cái mẹo ha. Cái mẹo là như thế nào? Là các anh chị cứ nhìn thấy nè, ở đây nó có cái chữ cấm tải, các anh chị để ý ha, nó có rất nhiều câu như thế này. Cứ nhớ có cái chữ cấm tải hai chữ này trong câu hỏi thì các anh chị cứ chọn ý cuối cùng là đúng, được chưa ạ? Rồi, cứ nhớ có chữ cấm tải là chúng ta chọn ý cuối cùng. Rồi, vậy thì đây chúng ta thấy có chữ cấm tải không ạ? Có, chúng ta chọn vào ý cuối cùng. Rồi, ý số 4 ha. Cứ làm đi rồi tôi sẽ hướng dẫn cái chính quy sau nha các anh chị. Đây, biển nào cấm ô tô tải vượt nó lại có chữ cấm tải nữa. Nếu mà nó có chữ cấm tải thì chúng ta cứ chọn vào ý cuối cùng nó sẽ đúng, được chưa ạ? Đây là ý số 4. Rồi, tiếp tục một câu tiếp theo. Biển nào cấm xe tải vượt lại có chữ cấm tải nữa, các anh chị thấy không? Thấy có hai chữ nữa không ạ? Cấm tải thì chúng ta cứ chọn vào ý cuối cùng là nó đúng. Vậy đây là ý số mấy? Ý số 3, được chưa? Còn nếu như nó không có chữ cấm tải thì như thế nào? Đây. Khi gặp biển số 1, xe ô tô tải có được đi vào không? Nó có chữ cấm không ạ? Nó không có chữ cấm, nhưng mà nó lại có chữ tải. Thấy chưa ạ? Nếu như có chữ tải thì chúng ta sẽ chọn vào ý 1. Đó. Nhớ nha, nếu mà nó có chữ tải, chúng ta sẽ chọn vào ý 1. Còn nếu như nó không có, nó có chữ cấm tải luôn, thì chúng ta chọn ý cuối cùng. Rồi. Đây, vậy đây nó có chữ cấm tải không ạ? Không có chữ cấm tải, nó có chữ tải không thôi, chúng ta chọn vào ý 1. Rồi. Tiếp tục, biển nào không có hiệu lực đối với ô tô tải không kéo móc. Vậy đây là có chữ cấm tải không ạ? Không có chữ cấm tải, nó có chữ tải không à? Có chữ tải thì chúng ta cứ chọn vào ý số 1 là đúng. Rồi, nói lại một lần cuối cùng. Nếu như nó có cấm tải thì chọn vào ý cuối cùng, được chưa? Cấm tải, chọn vào ý cuối cùng. Cấm tải, chọn vào ý cuối cùng. Nhưng nếu không có chữ cấm, chỉ có một chữ tải thôi thì chọn ý 1. Rồi. Đây, có chữ tải không thôi thì chọn ý 1. Được chưa? Đó là cái mẹo. Vì rất là nhiều anh chị sai những câu này. Cái hình nó giống nhau nhưng mà câu hỏi người ta hỏi khác nhau. Vậy đó là tôi hướng dẫn cho các anh chị cái mẹo để làm nhanh, trước mắt làm nhanh. Còn bây giờ hiểu để khi mà chạy ra đường không bị phạt ha các anh chị ha. Đây, biển nào cấm ô tô tải. Bây giờ chúng ta thấy nè, biển này là biển cấm xe con đúng không? Rồi, cấm xe con là xe con có được chạy vào không ạ? Nếu mà các anh chị chạy một chiếc xe du lịch, xe 4 chỗ, được không? Là xe 7 chỗ, các anh chị gặp biển này, các anh chị có được chạy vào không? Không được, đúng không? Rồi, vậy chúng ta không được chạy vào, tại vì người ta cấm xe con mà. Rồi, bây giờ nếu gặp biển này, các anh chị lấy một chiếc xe tải thì các anh chị có được chạy vào không ạ? Mình mà lấy một chiếc xe tải, mình gặp biển số 1 này mình cũng không được đi vào, bởi vì người ta đã cấm xe con rồi. Xe con không được đi vào thì xe tải lớn hơn cũng không được đi vào luôn. Vậy rõ ràng biển số 1 này có cấm xe tải, đúng không ạ? Biển số 2 này rõ ràng là thấy hình cấm xe tải. Vậy là biển số 2 cấm luôn, biển số 1 cũng cấm luôn. 1 và 2 1 và 2 là cấm ô tô tải, được chưa? Còn biển số 3 này là biển cấm máy kéo. Vậy biển 1 và 2 ý số mấy ạ?
Ý cuối cùng, ý số 4 thấy không ạ? Rồi, ý cuối cùng. Rồi chúng ta chọn tiếp theo. Biển nào cấm ô tô tải vượt? Cấm ô tô tải vượt. Vậy đây biển này là biển hết lệnh cấm thì được vượt. Còn biển cấm vượt là biển 2. Biển 2 là cấm xe con vượt nè, thì cấm luôn xe tải. Biển 3 là cấm xe tải vượt. Vậy lại 2 và 3. 2 và 3 thì ý số 4, ý cuối cùng. Thấy chưa, nó có chữ cấm tải là ý cuối cùng. Rồi câu tiếp theo. Biển nào cấm xe tải vượt? Đây, biển này cấm xe tải, cấm xe con vượt nè. Thấy không ạ? Thì cấm luôn xe tải, bởi vì xe con là nhỏ nó không được vượt rồi thì xe tải bị cấm luôn. Cái biển màu đỏ này, đây biển này là biển cấm này các anh chị ha. Đây là xe đang chạy này, xe này bị cấm vượt nè, cái màu đỏ là xe bị cấm nè. Rồi, biển này biển cấm nè, xe con đang chạy này, biển này là xe tải, là cấm xe tải vượt nè. Như vậy biển 2 cấm xe tải vượt. Biển 2 cấm xe tải vượt thì biển 1 cũng cấm xe tải vượt luôn. Được chưa ạ? Vậy chúng ta chọn là cả hai biển. Rồi. Tiếp theo, gặp biển số 1 ô tô tải có được đi vào không? Gặp biển 1 người ta hỏi biển này nè. Biển này là biển cấm kéo theo rơ móc thì xe tải là bình thường chạy được vào. Nếu mà xe tải kéo rơ móc thì xe tải không được vào. Nhưng xe tải bình thường ha. Người ta hỏi là biển số 1 xe tải có được đi vào không? Trả lời là được đi vào. Ý 1. Thấy chưa ạ? Nó không có chữ cấm thì chúng ta chọn ý 1. Mà nếu mà cấm tải thì chọn ý cuối cùng. Đó. Rồi, biển này không có hiệu lực đối với ô tô tải không kéo móc. Biển nào? Biển 1 không có hiệu lực. Đó, tức là không cấm ô tô tải. Biển số 2 cũng cấm máy kéo, cũng không cấm ô tô tải luôn. Được không ạ? Vậy biển này là không cấm. Vậy chúng ta chọn vào ý số 1. Được chưa ạ? Biển số 3 này là biển cấm xe con thì cấm xe tải. Nhưng người ta hỏi là không có hiệu lực mà, có nghĩa là không có cấm đó. Vậy là biển 1 và 2. Ý số 1. Được chưa? Rồi, đó là cái mẹo để chúng ta làm cho nó nhanh. Nếu không có chữ cấm tải thì chúng ta chọn vào ý số 1. Rồi, cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi. Tôi sẽ làm những video clip tiếp theo. Nếu mà các anh chị thấy hay thì hãy nhấn like và share, cũng như là đăng ký kênh và nhấn cái chuông thông báo để xem những cái video clip tiếp theo của tôi. Rất là cảm ơn các anh chị đã quan tâm theo dõi và ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại video tiếp theo.